Dạ vâng, kính thưa toàn thể cuối cùng bằng cái gì cho các bạn trẻ nam thanh niên thân mến và hiện diện tại sân khấu Tân Gia ngày hôm nay, tại đại gia đình chúng ta trong buổi sáng trưa ngày hôm nay, người ta vẫn thường nói rằng một lời chào thì cao hơn một cỗ, thì cả đại gia đình chúng ta cùng ông bà con cháu của mình sẽ cùng cúi đầu chào cảm ơn đến toàn thể quý vị với sự hiện diện của toàn thể quý vị quan khách gần xa, trân trọng và kính mến. 1, 2, 3, xin mời. Vâng, một tràng tay thật lớn cho quý vị ơi. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị các quý thân mến, trong nhân gian thường có câu tàu cho hỏi vợ làm nhà, trong ba việc ấy việc nào cũng to, và câu ấy nói vẫn còn nguyên giá trị cho đến ngày hôm nay, đúng không ạ? Kính thưa quý vị ơi, tàu châu có nghĩa là chọn cho mình một công việc phù hợp để nuôi sống bản thân và gia đình. Còn hỏi vợ là giây phút nhiều năm về trước thì ông Nam bà Khánh cũng đã nên vợ thành chồng, và con cháu của mình là anh Sung chị Phong cũng đã được nắm tay những người mình yêu đi đến hết cả cuộc đời. Còn là làm nhà là một việc vô cùng quan trọng mà sau khi mỗi cặp vợ chồng kết hôn, chồng thì vất vả, vợ thì lo toan, họ bán mặt cho đất, bán lưng cho trời để tích góp một số tiền rất là khá để xây dựng cho mình một ngôi nhà khang trang sạch đẹp. Và quý vị cũng đã nhìn thấy đây, đúng không ạ quý vị ơi? Và ngày hôm nay, ngay từ phút này, trong năm chỉ chọn lấy một ngày và một ngày chọn lấy 1 giờ nên ngôi nhà mới, đúng không ạ quý vị ơi? Và ngay giờ phút này đây, ban tổ chức chương trình chúng tôi sẽ không phải để quý vị phải chờ đợi thêm giây phút nào nữa. Ban tổ chức chương trình chúng tôi cùng trung tâm tổ chức sự kiện nhà rạp Kim Thiên đến từ bản Nà Ten, xã Phong Bồi Vi, huyện Thuận Châu xin trịnh trọng tuyên bố buổi lễ tân gia đại cát và đại gia đình ông Sông Nam sống tại bản Bó Phúc, xã Mường Khiêng, huyện Thuận Châu. Chúng tôi xin trịnh trọng tuyên bố buổi lễ tân gia đại cát xin chính thức được bắt đầu. Một tràng tay thật lớn nha quý vị ơi. Dạ vâng, kính thưa quý vị thân mến, để có một ngôi nhà khang trang sạch đẹp như ngày hôm nay thì đại gia đình ông bà Sông Nam của chúng ta cũng có thể quên được những bà con cô dì chú bác các bạn trẻ nam thanh nữ tú ngày hôm nay, đúng không ạ quý vị ơi? Và ông bà cũng có thể quên được những bàn tay khéo léo của những người thợ xây và đã đấy viên gạch tảng đá sắt thép chấp nối với nhau tạo thành một thể thống nhất để có một ngôi nhà khang trang như ngày hôm nay. Và đại gia đình ông bà cũng thể quên được quý vị quan khách gần xa, trân trọng và kính mến ngày hôm nay đã không tiếc chút thời gian và ngọc đã không quản ngại đường xa xôi đến đây mừng hạnh phúc đến đại gia đình, mừng ngôi nhà mới cho gia đình ông bà. Người ta vẫn thường bảo rằng thuận vợ thuận chồng thì tát biển Đông mấy cạn, thì ngày hôm nay cảm ơn đến quan khách gần xa trân trọng và kính mến vì cấp cao nhất đứng ra tổ chức đại lễ tân gia ngày hôm nay. Ông Lò Văn Nam sẽ có đây lời chuyên phát biểu. Đến đây cảm ơn đến toàn thể quan khách gần xa trân trọng và kính mến. Xin trân trọng kính mời đến toàn thể quý vị quan khách gần xa, chúng ta sẽ cùng vang lên một tràng pháo tay thật lớn cho ông Nam ngày hôm nay sẽ có đây lời chuyên phát biểu. Cảm ơn đến toàn thể quý vị quan khách gần xa trân trọng và kính mến. Một tràng pháo tay thật lớn nào quý vị ơi. Dạ vâng, rất là tuyệt vời và vinh dự cho MC Phượng Hồng được đại gia đình ông Sông Nam ngày hôm nay mới đến để dẫn dắt buổi lễ tân gia ngày hôm nay. Thì Phượng Hồng cũng là người con của dân tộc Thái và quý vị cũng biết Phượng Hồng rất là nhiều tại các buổi lễ vô quy, lễ thành hôn và đặc biệt là ngày hôm nay lễ tân gia của đại gia đình ông Sông Nam. Thì ban tổ chức chương trình chúng tôi rất là lời cho đại gia đình chúng ta trong buổi sáng trưa ngày hôm nay chứ nào khai cả tăng lùa tăng lán còn nhắc lại muôn mơ ngần chờ còn lại tác ải im Sông Nam hông của mình đi còn nhắc mây mà nà khai ta thằng qua mà im khẩn hơn mở làng quảng xưng mình đi chỉ nên đồn làng cái sổ phép và tây hơn tây dạo hơn sổ thằng qua mà tây hơn cả mây chiang ở bò mè phía đồng hông chỉ nên nó sung bò sung mèo hơi cho có hơn dạo cáo ải im hông có cho mày ló thó một cho biến cho thái cho nhảy bón mở xấu bón đi chỉ nên chân ăn ý ai ải im còn nhắc là gì để hay có để ba gì để nát có để khẩu chân ăn ải im còn nhắc kiếm là ngất chiều qua cầm kiếm là cam bó sù nhắc này ông ơn phải sự ở lĩnh mà dài sự ở sai mà thọ
khó lại công đán xi măng mắt nọ té na su vào ấy chứ này em hao cần nhắc là phải hà mưa đằng một đằng mò lem mò đằng trang hà mưa cứ thế này mừng lì xem vì với mi sặc kề khổ té na su vào ấy chứ cỡ ấy em cần nhắc là hở mây lung mây tả mà lên chùm mưa nhắc ở sung ai say sử mà trời biến mưa té na còn trên này hớt là lại mưa lại bên còn nhắc này ở hớt là lại vách cùng tàng cờ và té na su vào ấy còn khẩn hớt cái giản nữa cờ tà giản tới bắt hậu bắt chư cái giản tới bắt mả bắt pê ấy em còn nhắc là lại là hát khẩn bắt nam lại là pan khẩn bắt rú là nói khẩn bắt mả bắt pê thảo ké khẩn bắt mặn bắt dưng chứ dưng lại bị thần thầu khẩu bên điều mua về lại lang tên hay na cho biển má buông hoang phận chứ biển hớt rú mặn hoặc chư pan pì tà lọt su vào ấy khẩn hớt rào mới đi còn cái giản tới bắt hậu bắt chư ấy em còn nhắc đánh kép phát luồng nó nhắc cáo mấy xung hải xung em xung cò xung mè lúc tạp rú đại bàn của bạn rú lại phương và cả thấy nam nữ xử lý vì hồ kiểm mấy ỉn mà muôn mà tủ mà mua mà khởi hân là mở làng quảng tải em ý ai hơn của bà mở chính là đồ làn của cho bà mi sáng xưa sau tăng qua mải em rồi sống đồng hâu chiếc học bà mẹ bên đồng hâu vì cấu chiếc cài bay vì mở tòn ma chiếc học bà mẹ bên đồng hâu và cả hồ hân mạnh dệt kín vắt tay mà khưng chiếc học bà mẹ bên đồng hâu rú xiềng sưng bờ rú sừng sưng nhọn rú xiềng sưng tà viên rú dìn sưng nằm bỏ mấy đắp bà mẹ bên đồng bàn bỏ phúc sáng mưa khiêng thuần trầu hơn nữa bà mẹ bên đồng nữa cảm ơn người đẹp mẹ đồng ơi. Dạ vâng, rất là tuyệt vời. Bây giờ là lời cảm ơn thay lời cho gia đình ông Sông Nam đúng không ạ quý vị ơi. Và ngay giờ phút ở đây để đánh dấu một sự kiện trong ngày vui trọng đại ngày hôm nay sẽ là những món quà thân thương nhất để đánh dấu cho sự thành công của đại gia đình ông bà ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời đến toàn thể quý vị khách quý thân mến sẽ cùng hướng về phía ông bà ngoại cũng sẽ có món quà thân thương nhất để tặng cho đại gia đình chúng ta. Xin trân trọng kính mời quý vị vang lên một tràng pháo tay lớn đúng không ạ quý vị ơi. Vâng, xin cảm ơn bà ngoại rất là nhiều với một món quà để đánh dấu cho sự thành công của đại gia đình anh chị ngày hôm nay. Vâng, thay lời cho gia đình ông Sông Nam xin chân thành cảm ơn bà ngoại rất là nhiều. Kính chúc đại gia đình bà sẽ có thật là nhiều sức khỏe, thành công trong cuộc sống sang một năm mới, luôn luôn dồi dào sức khỏe, tấn tài, tấn lộc và tấn bình an. Một lần nữa chúng con xin chân thành cảm ơn đến từ con cháu trong gia đình gia đình ông Sông Nam ngày hôm nay. Một lần nữa chúng con xin chân thành cảm ơn. Và ngay giờ phút ở đây để có những giây phút tuyệt vời nhất trong buổi sáng trưa ngày hôm nay, xin trân trọng kính mời đến toàn thể quý cô và bà con gì cho các bạn trẻ nam thanh nữ tú sang hơn sẽ cùng nâng một chén rượu. Xin mời đại gia đình chúng ta xin trân trọng kính mời em Lò Văn Sô bạn sẽ cùng hướng về phía những chén rượu rất là nồng nàn ngày hôm nay. Để mời đến toàn thể quý vị quan khách gần xa trân trọng và kính mến. Để mời đến toàn thể quý vị với những chén nước chén rượu ngày hôm nay rất là tuyệt vời, một nét văn hóa ẩm thực của Tây Bắc trong các ngày vui của chúng ta đúng không ạ quý vị ơi. Và ngày hôm nay thì quý vị ơi, số mày em số bò số mè số mày phú em già số mày tài em nay sống của phương các ảnh em sống nào năm đi chứ đâu cả nhắc sống cảm ơn số mày số em số bò số mè các cảnh nhớ chén lẩu kem chè hòm bán nhưng tôi ảnh em sống nào hôm nay đi số mày số em mà bò mè bên đồng bản bóng phúc ơi cái này bảo đấy bò mè bên đồng ơi. Dạ vâng, tất cả toàn thể quý vị các quý thân mến, và ngay giờ phút này đây xin trân trọng kính mời toàn thể quý vị các quý gần xa trân trọng và kính mến dơ thật cao chén rượu của mình lên ban tổ chức chương trình. Chúng tôi đếm từ 1 đến 3 thì quý vị khách quý gần xa trân trọng và kính mến sẽ cùng uống một chén rượu, và chúng tôi sẽ đếm từ 1 đến 3 thì ban tổ chức chương trình chúng tôi sẽ hô hào hán nữa trên cái này báo đấyพ่อแม่พี่น้องơi này lắm quá. Thay mình đi cổng mắt tác điện EVN tác điện được mà tỉnh Sơn La họ cả đường tải vẫn ghi hình trên là loa của các ban tổ chức chương trình mini có khai sườn giáo sườn ô phần này trên sườn phá có sống sốt là có sống sốt cái này mò sườn có cái này giòn lái trên là số mấy số này số em số bò số mè ở cần dao chờ tăng đồ tăng làn cánh ba tôi ải mà sùng nám hết bò mè bên đồng nữa bò mè bên đồng ơi. 1, 2, 3 hào hán nữa số mày số em bản bó phúc hơn nữa. Vâng, xin mời quý vị quý thân mến chúng ta cùng chạm ly rượu nhau xin trân trọng và kính mời. Vâng, xin mời bố mẹ hai bên của chúng ta sẽ chạm ly rượu. Ban tổ chức chương trình chúng tôi hay lời cho trung tâm tổ chức sự kiện nhà giạc Kim Thiên đang quay trực tiếp trên kênh Hoa Ban Bó 10 với MC Phượng Hùng ngày hôm nay. Xin kính chúc đại gia đình chúng ta sẽ có rất là nhiều sức khỏe ngày hôm nay, và năm nay đã xây được ngôi nhà khang trang thì sang năm đại gia đình chúng ta, và đặc biệt là em Sôm sẽ mua một chiếc ô tô để cho bố mẹ cùng vợ của mình đi du lịch 5 châu 6 biển để đại gia đình chúng ta sẽ báo nhiều tin mừng nhất đến toàn thể quý vị khách quý. Một lần nữa xin chúc mừng cho gia đình chúng ta, xin chúc mừng.
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจ๊นี่ให้ลากเปะกันเลยนักไอเหล่าไก่ก็มาเจ๊เนี่ยซุปเปอร์ใช่ไหมเอ้ยใครที่กี่หลานก็ได้จ้องเหล่านั่นใครตื้มเจ๊มาใครกลางตามัวไปมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะพ่อเขาสับกับงักชูสายตุ้มก็นำปองซุปมีเอ้ยซุปไม้ซุปปอซุปแม่เฮ้ยเท่ากันมาถึงขั้นมาหลังปากต่อยimไม่ดีเดียวก่อนยังcả mấy số mày số mềm số bò số mè họ cần số hưởng dối biệt hơn biệt giả chọc cái ý còn lại các bà họ có mỹ mừng nó mới ỉn buồn tay tại em số nào hay giờ trên cổng cho bố mi sáng xưa cả mấy số mày số mềm phẩu bò mè bên đồngเขาphẩu hụt khắp là khắp phẩu hụt xe là phải xe và họ ỉn buồn tay thì em số hưởng dối máu lẩu cả bọc bảy hơn nên là họ ỉn buồn tay số giảm ải em số nào họ trên là thằng qua mày em số nào họ sẽ hả mò bò mè bên đồng họ và cả hàn khăn mạnh nữa bò mè bên đồngเอาไปปีหมามาเดียวก็เจ้ากับพ่อแม่พี่น้องครับฝากเอาหันยัดกินวัดใต้มาขึ้นเบียร์หายบ้างเสียเบียร์ลีตอนไหนเนี่ยสมัยสมัยสมปอสมัยเนอะvâng xin trọng kính mời ông bà của vâng hai em không muốn thực hiện là tình yêu của mình không ạ vâng xin trọng kính mời bố mẹ của hai em sẽ cùng trở về với những mâm tiệc mâm cơm danh dự của mình để đón nhận lại những lời chúc mừng trong buổi lễ tân gia ngày hôm nay.